những khoảnh khắc đáng nhớ trong tiệc sinh nhật lần thứ 38 của Triệu Lệ Dĩnh. Nhiều bạn bè trong giới hoa ngữ đã đến chúc mừng cô. Những khoảnh khắc đáng nhớ trong tiệc sinh nhật lần thứ 38 của Triệu Lệ Dĩnh khi cả giới hoa ngữ cùng chúc mừng người phụ nữ truyền cảm hứng nhất năm. Triệu Lệ Dĩnh đón sinh nhật tuổi 38, đêm tiệc rực rỡ như một bản giao hưởng của yêu thương. Đêm 16 tháng 10 năm nay, cả giới giải trí hoa ngữ như bừng sáng khi loạt hình ảnh đầu tiên từ tiệc sinh nhật lần thứ 38 của Triệu Lệ Dĩnh được lan truyền. Không chỉ là một bữa tiệc xa hoa, đó còn là đêm hội tụ của tình bạn, lòng tri ân và những nụ cười thật lòng, một cột mốc mới trong hành trình trưởng thành của người phụ nữ từng đi qua nhiều thăng trầm. Khung cảnh được trang trí tinh tế với tông trắng vàng ấm, ánh đèn lung linh hắt nhẹ lên nền hoa hồng và ly pha lê. Ở trung tâm là chiếc bánh sinh nhật 3 tầng, đơn giản mà sang trọng, điểm thêm dòng chữ nổi bật Happy Birthday, Charlie to the woman who shine from within. Giữa không gian ấy, Triệu Lệ Dĩnh bước ra nhẹ nhàng, thanh thoát nhưng tỏa sáng hơn bao giờ hết. Khi tiếng nhạc vang lên, toàn bộ khán phòng đồng loạt hô to chúc mừng sinh nhật Lệ Dĩnh. Cô mỉm cười rạng rỡ, đôi mắt hơi rưng rưng, rồi khẽ cúi đầu cảm ơn. Không còn là ngôi sao đứng giữa ánh đèn flash, mà là một người phụ nữ giản dị, hạnh phúc giữa vòng tay những người thương mình thật lòng. Bộ váy mà cô chọn một thiết kế trễ vai màu kem của thương hiệu Dior không quá phô trương, nhưng tôn lên dáng vẻ thanh tú và khí chất điềm tĩnh của tuổi 38. Mái tóc uốn nhẹ, điểm thêm cài hoa nhỏ, khiến cô vừa sang trọng vừa dịu dàng như nàng thơ giữa đêm thu Bắc Kinh. Tôi không muốn tổ chức lớn, chỉ muốn một buổi gặp gỡ nhỏ với bạn bè thân thiết như cách chúng ta cùng đi qua thời gian, Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ. Danh sách khách mời khiến khán giả phải mắt chữ O, miệng chữ A. Đó không chỉ là đồng nghiệp, mà là những người từng cùng cô trải qua bao kỷ niệm trong làng giải trí. Dương Mịch xuất hiện trong bộ váy đen huyền bí, tặng cho Lệ Dĩnh một bó hoa tulip trắng kèm thiệp viết tay gửi người phụ nữ luôn biết mỉm cười trước sóng gió. Lưu Thi Thi đến cùng ông xã Ngô Kỳ Long, ôm Lệ Dĩnh thật chặt và nói nhỏ, chúc cậu mãi an yên như ánh trăng trong lòng chúng ta. Đàm Tùng Vận, người em thân thiết, mang đến một video ghi lại hành trình 15 năm sự nghiệp của cô. Khi video kết thúc, cả khán phòng cùng vỗ tay không ngớt. Đặc biệt, sự xuất hiện của Phùng Thiệu Phong ở cuối buổi tiệc đã khiến mạng xã hội nổ tung. Anh bước đến với bó hoa hướng dương, nở nụ cười hiền và nói, chúc mừng sinh nhật, Lệ Dĩnh, con trai sẽ rất tự hào về em. Khoảnh khắc ấy, khán giả chứng kiến ánh mắt cô khẽ rưng rưng không còn là tình yêu đôi lứa, mà là sự trân trọng và bình yên của hai người trưởng thành. Tiệc sinh nhật không ồn ào, một ban nhạc gia nhỏ biểu diễn những bản nhạc nhẹ nhàng, Can't Help Falling in Love, Flamme to the Moon, xen lẫn là bản hòa tấu mùa hè năm ấy, ca khúc mà Triệu Lệ Dĩnh từng yêu thích từ thời đóng Sam Sam đến đây ăn nào. Giữa khúc nhạc, Đàm Tùng Vận và Bạch Kính Đình bất ngờ hát mừng sinh nhật cô bằng một bản song ca ấm áp, cả khán phòng hòa theo tiếng hát, những tiếng cười vang lên liên tục. Đây không chỉ là tiệc sinh nhật, mà là đêm của yêu thương và đoàn tụ. Một nhà báo bình luận, sau phần thổi nến, tất cả bạn bè cùng quây quần chụp ảnh chung. Khoảnh khắc ấy nhanh chóng leo top 1 Weibo chỉ sau 30 phút. Trong bức ảnh, Triệu Lệ Dĩnh đứng giữa, rạng rỡ trong ánh nến. Dương Mịch, Lưu Thi Thi, Đường Yên, Nghê Ni, Đàm Tùng Vận, Bạch Kính Đình và nhiều nghệ sĩ khác cùng mỉm cười. Ở góc xa, Phùng Thiệu Phong vẫn đứng, ánh mắt hướng về phía cô, một góc ảnh nhỏ nhưng được dân mạng phóng to và bàn tán không ngớt. Bức ảnh được cư dân mạng gọi là tấm hình hạnh phúc nhất năm của làng giải trí hoa ngữ. Sau khi cắt bánh, Triệu Lệ Dĩnh cầm micro, nói chậm rãi, 38 tuổi, tôi không nghĩ mình sẽ nhận được nhiều yêu thương như vậy. Cảm ơn những người đã đi cùng tôi, dù là một đoạn ngắn hay dài. Cảm ơn những người từng khiến tôi rơi nước mắt, vì nhờ họ, tôi học cách mạnh mẽ. Cảm ơn những người ở đây đêm nay vì họ khiến tôi tin rằng mình vẫn xứng đáng được yêu thương. Giọng cô nghẹn lại, nhưng nụ cười thì rạng ngời, không ai trong khán phòng kìm được xúc động. Dương Mịch khẽ lau nước mắt, còn Đàm Tùng Vận chạy đến ôm cô thật chặt. Cậu luôn là người truyền cảm hứng cho chúng tớ. Dĩnh à. Khi đồng hồ điểm 11 giờ đêm, mọi người tắt đèn, chỉ để lại ánh sáng từ hàng trăm cây nến nhỏ xung quanh sân khấu. Triệu Lệ Dĩnh khép mắt, đặt tay lên ngực, thì thầm ước nguyện. Một người bạn thân kể lại, cô ấy chỉ ước được bình an, được ở bên con trai và được làm những điều mình yêu thích, không nhắc đến danh tiếng, không nhắc đến sự nghiệp. Hình ảnh cô trong ánh nến, đôi mắt khép hờ, mái tóc khẽ rơi xuống vai khiến người ta liên tưởng đến một bức tranh, không phải là minh tinh, mà là một người phụ nữ đang lặng lẽ cảm ơn cuộc đời. Món quà của mỗi người đều chứa đựng kỷ niệm riêng. Dương Mịch tặng một khung ảnh chụp chung từ thời Cung Tỏa Tâm Ngọc, khắc dòng chữ mọi vết thương rồi sẽ hóa ánh sáng. Đường Yên tặng chiếc vòng tay pha lê tự tay làm, với lời nhắn để mỗi khi nhìn vào cậu nhớ rằng mình được yêu thương. Phùng Thiệu Phong chỉ gửi một tấm thiệp viết tay, chúc em luôn mỉm cười, cảm ơn em đã cho anh một phần tuổi trẻ đẹp nhất. Triệu Lệ Dĩnh đọc xong, im lặng thật lâu, rồi gấp tấm thiệp cất vào túi. Khoảnh khắc ấy, người ta thấy nụ cười của cô vừa bình thản, vừa sâu sắc như một lời tạm biệt nhẹ nhàng với quá khứ. Khi khách mời dần ra về,
Triệu Lệ Dĩnh nán lại một mình giữa khán phòng trống. Ánh đèn dịu nhẹ phản chiếu lên những cánh hoa còn vương trên sàn. Cô đứng đó, mỉm cười nhìn quanh dường như muốn khắc sâu từng khoảnh khắc vào tim. Một nhiếp ảnh gia chụp được bức ảnh ấy, cô đứng một mình giữa không gian mờ ảo, tay cầm ly champagne, đôi mắt nhìn xa xăm. Bức ảnh nhanh chóng trở thành biểu tượng của sự bình yên và trưởng thành khi người phụ nữ biết mỉm cười kể cả trong cô đơn. Trên Weibo, hashtag sinh nhật Triệu Lệ Dĩnh tuổi 38, vượt mốc 3 tỷ lượt xem chỉ trong 24 giờ. Người hâm mộ khắp nơi gửi lời chúc cảm ơn chị vì đã luôn mạnh mẽ và dịu dàng. Chị không cần là nữ thần, chỉ cần là chính chị là đủ. Tuổi 38, vẫn đẹp như ánh bình minh. Nhiều tờ báo lớn gọi đây là bữa tiệc đáng nhớ nhất của năm 2025, không phải vì sự xa hoa mà vì cảm xúc chân thật, ấm áp mà nó mang lại. Khi đêm tan, cô đăng lên Weibo dòng trạng thái ngắn: cảm ơn vì đã đến, cảm ơn vì đã ở bên tôi. 38 tuổi tôi không cần gì hơn ngoài lòng bình an. Bức ảnh đi kèm là hình cô cầm bó hoa tulip trắng, nụ cười nhẹ, ánh mắt an nhiên, không cần phấn son, không cần ánh đèn, chỉ một Triệu Lệ Dĩnh thật dịu dàng và đầy sức sống. Tuổi 38 không còn là ngưỡng của tuổi trẻ mà là thời khắc rực rỡ nhất của một người phụ nữ từng trải, biết yêu, biết buông và biết mỉm cười. Chỉ một tuần sau buổi tiệc sinh nhật ấm áp khiến cả giới hoa ngữ xôn xao, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện trong chương trình truyền hình đặc biệt mang tên Những Người Phụ Nữ Đủ Đầy, một chương trình tôn vinh phụ nữ thành đạt sau tuổi 35. Khác hẳn hình ảnh lộng lẫy trên thảm đỏ, lần này cô chọn một chiếc áo sơ mi trắng giản dị, quần vải xám nhạt, tóc buộc thấp, không còn ánh đèn chói lòa, không có người dẫn chuyện náo nhiệt, chỉ là một buổi trò chuyện nhỏ, tĩnh lặng và chân thành. Lệ Dĩnh, sinh nhật 38 tuổi vừa qua có ý nghĩa gì với chị? Người dẫn chương trình hỏi. Cô mỉm cười, mắt nhìn xuống tách trà gừng nóng, là một lời cảm ơn những người đã ở bên, và cả những người đã rời đi, vì tất cả họ đều dạy tôi một điều gì đó. Câu trả lời ngắn gọn, nhưng đủ khiến cả trường quay im lặng. Đó là giọng của người từng bước qua mưa gió, hiểu rõ giá trị của bình yên. Người dẫn chương trình khẽ chuyển chủ đề, chị từng nói con trai là điều quý giá nhất mà chị có được. Giờ bé đã lớn, chị cảm thấy sao khi nhìn thấy con mỗi ngày? Triệu Lệ Dĩnh khẽ cười, giọng nhỏ lại, thật ra, có lẽ tôi là người mẹ không hoàn hảo. Vì công việc, tôi không thể ở bên con mỗi ngày. Nhưng mỗi khi trở về, chỉ cần con ôm tôi và nói, mẹ ơi, con nhớ mẹ, mọi mệt mỏi đều tan biến. Cô dừng lại vài giây, hít sâu, ánh mắt khẽ rưng rưng. Con trai rất ngoan, bé thích vẽ, thích chụp ảnh và thường nói, sau này con muốn chụp ảnh cho mẹ. Tôi không mong con trở thành ai đó vĩ đại, chỉ mong con lớn lên thành người tử tế, biết yêu thương, biết cảm ơn cuộc sống. Cả trường quay lặng im, một số khán giả nữ phía dưới lau nước mắt, không ai còn thấy đó là một minh tinh, chỉ là một người mẹ đang nói về con mình bằng tất cả yêu thương. Người dẫn chương trình hơi ngập ngừng, rồi hỏi nhỏ, nếu được phép hỏi, còn Phùng Thiệu Phong thì sao? Hai người từng là cặp đôi đẹp nhất, từng chia sẻ bao kỷ niệm. Giờ đây, khi mọi thứ đã lùi vào quá khứ, chị nhìn lại thế nào? Cô im lặng rất lâu, rồi khẽ cười một nụ cười hiền, vừa đủ để người ta biết rằng trong đó có cả ký ức lẫn nước mắt. Tôi nghĩ, mỗi người đều có vai trò nhất định trong đời ta. Có người đến để yêu, có người đến để dạy ta cách yêu, và có người đến chỉ để khiến ta hiểu thế nào là buông. Phùng Thiệu Phong là một phần ký ức đẹp, tôi không phủ nhận, vì nếu không có anh ấy, tôi đã không có con trai và có lẽ cũng không học được cách mạnh mẽ như hôm nay. Giọng cô khẽ trầm xuống, có những điều, dù không còn ở hiện tại, vẫn sẽ mãi là kỷ niệm. Chúng tôi không còn là vợ chồng, nhưng vẫn là cha mẹ của cùng một đứa trẻ. Và điều đó sẽ không bao giờ thay đổi. Người dẫn chương trình hỏi tiếp, nếu được quay lại thời điểm ấy, chị có chọn lại không? Triệu Lệ Dĩnh mỉm cười, ánh mắt hơi mờ đi dưới ánh đèn. Tôi sẽ vẫn chọn như vậy, vì dù có đau, thì đó vẫn là một phần hành trình của mình. Mỗi người bước qua đời ta đều mang một ý nghĩa riêng. Tôi không muốn xóa bỏ bất cứ ký ức nào vì nhờ chúng, tôi mới là tôi của hôm nay. Cô nhấp ngụm trà, giọng nhỏ như lời tâm sự với chính mình. Tình yêu không phải lúc nào cũng có kết thúc viên mãn, nhưng nếu nó từng là thật, thì dù đã tan, nó vẫn đẹp. Sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh dành nhiều thời gian hơn cho bản thân. Cô học vẽ, tập yoga, đọc sách và thậm chí tham gia các lớp học về nuôi dạy con hiện đại. Trước kia, tôi chỉ biết làm việc, tôi nghĩ kiếm tiền, thành công, được khen là hạnh phúc. Nhưng giờ, hạnh phúc với tôi chỉ là được về nhà, tự tay nấu bữa cơm, nghe con kể chuyện ở trường. Cô bật cười, con trai tôi còn chọc, mẹ mà đóng vai mẹ trên phim chắc không ai dám bắt nạt con. Nghe câu ấy, tôi vừa vui vừa thấy mình đã làm được điều gì đó đúng đắn. Giọng cô nhẹ như làn gió, nhưng trong từng chữ là cả một hành trình tìm lại chính mình sau biến cố. Trong phần đặc biệt, chương trình chiếu một đoạn video nơi cô viết tay một bức thư gửi cho con trai. Giọng đọc của cô vang lên, trầm và ấm. Con yêu, nếu một ngày con đọc được những dòng này, mẹ muốn con biết rằng mẹ đã cố gắng hết lòng để yêu thương con, dù không phải lúc nào cũng ở bên. Mẹ mong con hiểu, không có ai là hoàn hảo kể cả mẹ, nhưng mẹ sẽ luôn là nơi con có thể trở về,
dù con ở đâu, làm gì, và mẹ hy vọng khi con lớn, con sẽ biết cách yêu thương người khác bằng cả trái tim như cách mẹ đã từng. Khi video dừng lại, khán phòng vang lên tiếng vỗ tay dài. Triệu Lệ Dĩnh khẽ lau nước mắt, rồi nói nhỏ, tôi nghĩ, người mẹ nào cũng có cùng mong ước như vậy. Cuối chương trình, cô được hỏi, giờ đây, nếu gặp lại Phùng Thiệu Phong ở một nơi tình cờ, chị sẽ nói gì? Cô ngẩng lên, ánh mắt sáng nhưng nhẹ tênh. Tôi sẽ nói, cảm ơn anh, cảm ơn vì đã cùng tôi đi qua một đoạn đường đẹp. Cảm ơn vì đã cho tôi điều quý giá nhất, con trai chúng ta. Cuộc sống không ai biết trước điều gì, có lẽ chúng tôi không thể quay lại, nhưng điều đó không có nghĩa là không còn yêu thương. Chỉ là, tình yêu ấy đã đổi hình từ sở hữu thành trân trọng. Câu nói cuối khiến người dẫn chương trình nghẹn lời, còn khán giả vỗ tay không dứt. Ngay sau khi chương trình phát sóng từ khóa, Triệu Lệ Dĩnh nói về Phùng Thiệu Phong, leo top 1 Weibo. Hàng triệu bình luận gửi lời chúc. Người phụ nữ mạnh mẽ nhất không phải là người không khóc mà là người biết mỉm cười sau nước mắt. Cảm ơn Triệu Lệ Dĩnh, chị khiến chúng em tin rằng chia tay không phải là kết thúc. Một nhà báo bình luận, đây không chỉ là buổi phỏng vấn, mà là một bản giao hưởng về sự trưởng thành. Triệu Lệ Dĩnh, người phụ nữ từng được yêu thương, từng bị tổn thương, giờ đã học được cách yêu chính mình. Đêm đó, sau khi chương trình kết thúc, cô đăng một dòng ngắn lên Weibo, không có ai hoàn hảo, chỉ cần chúng ta còn tin vào yêu thương, mọi thứ đều có thể chữa lành. Bức ảnh kèm theo là tách trà còn khói, bên cạnh cuốn sổ có dòng chữ viết tay, tình yêu không bao giờ chết, nó chỉ đổi hình dáng mà thôi. Dưới ánh đèn vàng, hình bóng Triệu Lệ Dĩnh vẫn nhỏ bé, giản dị, nhưng trong ánh mắt cô là một thứ bình yên mà không ánh hào quang nào thay thế được. Và có lẽ, đó là điều khiến khán giả yêu mến cô suốt bao năm qua, không phải vì cô là ngôi sao, mà vì cô là người thật, dám đau, dám khóc và dám đứng lên mỉm cười, để tiếp tục yêu thương theo cách riêng của mình.